Ca Lạp thôn hiện ra như một thôn trang nhỏ hẻo lánh của phàm nhân, nơi chưa từng tiếp xúc tu tiên, nhịp sống chậm rãi phản ánh rõ xuất thân bình thường của nhân vật chính. Hắn xuất hiện trong bộ áo vải thô sơ, gánh 2 thùng nước nặng trên vai, cho thấy cuộc sống mưu sinh quen thuộc của một thiếu niên lớn lên nhờ lao động. Hắn đặt thùng nước trước chung nhà Tôn Nải Nải, hành động thuần thục chứng minh việc giúp đỡ dân làng đã trở thành sinh hoạt hàng ngày của hắn. Hắn múc nước liên tục đổ đầy chung, động tác ổn định không chút chần chừ, phản ánh thể chất rèn luyện từ lâu và ý thức trách nhiệm rất sớm. Sau khi hoàn thành công việc, hắn nhìn về phía Tôn Nải Nải với ánh mắt bình thản, thể hiện mong muốn tiếp tục nhận việc để đổi lấy lương thực sinh tồn. Tôn Nải Nải xuất hiện, nhẹ nhàng từ chối giao thêm việc, đồng thời quan tâm sức khỏe hắn, thể hiện mối quan hệ thân thiết giữa hai phàm nhân nương tựa nhau. Bà lão lấy ra một túi lương thực nhỏ, chủ động nhét vào tay hắn, đây chính là nguồn sống giúp hắn tồn tại sau khi phụ mẫu mất tích. Hắn tiếp nhận lương thực một cách lặng lẽ, không từ chối, cho thấy hắn hiểu rõ hoàn cảnh bản thân và sự quý giá của từng phần ăn. Sau đó hắn rời khỏi nhà Tôn Nải Nải với dáng đi nhanh gọn, phản ánh cuộc sống bận rộn của một thiếu niên phải tự lo mọi thứ. Tôn Nải Nải đứng nhìn theo bóng lưng hắn, ánh mắt tiếc nuối, thể hiện sự thương xót dành cho đứa trẻ lớn lên không còn phụ mẫu bên cạnh. Hệ thống xuất hiện trước mắt hắn, xác nhận hoàn thành ủy thác dân làng, cho thấy hệ thống đang trực tiếp can thiệp và ghi nhận mọi hành động của hắn. Hệ thống trao 800 điểm kinh nghiệm cùng tiểu tu la độn pháp, chứng minh nhiệm vụ phàm nhân vẫn là nguồn tu luyện quan trọng giai đoạn đầu. Hệ thống thông báo vô thượng thái vong kinh thăng cấp, cho thấy công pháp chủ tu của hắn liên tục tăng tiến thông qua nhiệm vụ thường nhật. Hệ thống xác nhận hắn đột phá luyện khí kỳ 8 tầng, đánh dấu bước tiến lớn của một nhân tộc không có huyết mạch đặc thù. Hệ thống trao thêm Thương Hải kiếm pháp, bổ sung năng lực chiến đấu cho hắn trong bối cảnh tiên ma thế giới đầy nguy hiểm. Hệ thống ghi nhận hảo cảm Tôn Nải Nải tăng mạnh, cho thấy quan hệ nhân vật có ảnh hưởng trực tiếp đến phần thưởng và tiến trình tu luyện. Qua nhiệm vụ này, hắn hiểu rõ cơ chế hệ thống vận hành dựa trên việc hoàn thành ủy thác để đổi lấy kinh nghiệm và tài nguyên. Hắn tổng kết rằng tu vi càng cao thì phần thưởng càng phong phú, từ đó xác định con đường tu luyện ổn định thay vì liều lĩnh mạo hiểm. Hắn hồi tưởng quãng thời gian đầu nhận hàng loạt kỹ năng kỳ lạ, cho thấy hệ thống đã sớm đặt nền móng tu luyện toàn diện cho hắn. Hắn dần nhận thức đây là tiên ma thế giới tàn khốc, nơi một nhân tộc không có huyết mạch chỉ có thể sống sót nhờ thực lực. Vì vậy hắn lựa chọn tiếp tục ở lại Ca Lạp thôn, an toàn tích lũy kinh nghiệm thông qua nhiệm vụ dân làng thay vì rời đi sớm. Dân làng xuất hiện trong hồi tưởng, ghi nhận hắn đã giúp đỡ rất nhiều người, tạo nền tảng nhiệm vụ ổn định cho hệ thống vận hành. Hắn quyết định tu luyện tiểu tu la độn pháp và Thương Hải kiếm pháp, định hình phong cách sinh tồn và chiến đấu linh hoạt. Hệ thống trực tiếp truyền ký ức kỹ năng vào não hải hắn, cho phép hắn bỏ qua quá trình học tập thông thường của tu sĩ. Hệ thống mở bảng thuộc tính, hiển thị rõ hắn là nhân tộc sở hữu ngũ hành linh căn nhưng không có huyết mạch đặc thù. Hệ thống liệt kê tu vi, danh hiệu cùng hàng loạt kỹ năng võ đạo, tu đạo và nghệ đạo mà hắn đã tích lũy từ sớm. Hệ thống giới thiệu cơ chế treo máy, cho phép kỹ năng tự tăng kinh nghiệm, trở thành lợi thế vượt trội so với tu sĩ thường. Hắn điều chỉnh treo máy sang tiểu tu la độn pháp và Thương Hải kiếm pháp để chuẩn bị cho nguy hiểm sắp tới. Thôn trưởng Vương Trường Quý xuất hiện, gọi hắn ra cửa thôn, báo hiệu một biến chuyển lớn trong vận mệnh tu tiên. Hệ thống kích hoạt nhiệm vụ theo thôn trưởng tham gia Thiên Huyền môn thu đồ, mở ra cánh cửa rời thôn bước vào tu tiên giới. Dân làng Ca Lạp thôn tụ tập dày đặc trước cửa thôn, tạo nên bầu không khí náo động hiếm thấy, phản ánh tầm quan trọng của sự kiện thu đồ đối với phàm nhân nơi đây. Bộ phàm theo sau thôn trưởng Vương Trường Quý tiến đến cửa thôn, hắn giữ dáng đi trầm ổn, thể hiện tâm thái đã quen đối diện những bước ngoặt quan trọng. Đại Ni chạy nhanh về phía hắn với trạng thái phấn khích rõ rệt, phản ánh sự ngưỡng mộ và thân thiết của thế hệ thiếu niên trong thôn đối với hắn. Hắn đưa tay chạm nhẹ lên đầu Đại Ni, hành động tự nhiên này thể hiện mối quan hệ thân cận, đồng thời vô tình trở thành điểm chú ý của những người xung quanh. Dân làng bàn tán sôi nổi về việc Đại Ni và Tống Tiểu Xuân được chọn tham gia thu đồ, cho thấy khát vọng tu tiên lan rộng trong thôn nhỏ này. Tống Tiểu Xuân đứng ở rìa đám đông, ánh mắt mang theo sự khinh thường, phản ánh tâm lý so đo và tự cao đã hình thành từ sớm. Hắn nhìn thẳng về phía Tống Tiểu Xuân, ánh mắt bình tĩnh không né tránh, cho thấy hắn không bị những cảm xúc nhỏ nhen ảnh hưởng tâm cảnh. Hai đệ tử trẻ cùng Diệp trưởng lão xuất hiện trước dân làng,
khí tức tu sĩ khiến không khí cửa thôn lập tức trở nên trang nghiêm. Hắn âm thầm quan sát Diệp trưởng lão nhưng không thể dò xét tu vi, từ đó nhận ra khoảng cách rõ ràng giữa bản thân và tu sĩ cao giai. Vương Trường Quý chủ động giới thiệu hắn với Diệp trưởng lão, hành động này thể hiện kỳ vọng lớn lao của thôn trưởng đặt lên thiếu niên này. Lục Cao đưa Tham Linh Châu cho hắn, pháp khí này là công cụ quan trọng để kiểm tra linh căn của người tham gia thu đồ. Hệ thống lập tức hiển thị thông tin Tham Linh Châu, giải thích đây là pháp khí chuyên dùng để kiểm tra tư chất tu luyện linh căn. Khi hắn kích hoạt Tham Linh Châu, pháp khí phát ra ánh sáng đa sắc rực rỡ, biểu hiện rõ đặc tính ngũ hành linh căn hiếm thấy. Dân làng che mắt trước ánh sáng chói, đồng thời bàn tán không ngớt, cho thấy họ chưa từng chứng kiến hiện tượng linh căn như vậy. Lục Cao lạnh lùng công bố kết quả ngũ hành tạp linh căn, đánh giá này mang ý nghĩa tư chất không nổi bật trong giới tu tiên. Vương Trường Quý lại lộ rõ vẻ mừng rỡ, bởi Ca Lạp thôn lần này có đến 3 người đủ tư cách bước vào tu hành. Hệ thống xác nhận hoàn thành nhiệm vụ do thôn trưởng kích hoạt, đánh dấu một mốc quan trọng trong chuỗi nhiệm vụ thôn trang. Hệ thống trao kinh nghiệm và nâng cấp tiểu tu la độn pháp cùng Thương Hải kiếm pháp, củng cố năng lực sinh tồn và chiến đấu của hắn. Đại Ni tiến lại gần hắn với tâm trạng vui vẻ, phản ánh sự ngưỡng mộ đơn thuần của thiếu niên đối với người mạnh hơn mình. Hệ thống bất ngờ hiển thị Diệp Thanh Vũ cùng Lục Cao tăng giá trị cừu hận, cho thấy hành vi vô thức cũng có thể ảnh hưởng quan hệ. Hắn lập tức chú ý phản ứng của Diệp trưởng lão, từ đó hiểu rằng tu sĩ cao giai rất để ý lễ nghi và trật tự tông môn. Hệ thống cập nhật nguyên nhân cừu hận tăng, xác nhận hành động chạm đầu Đại Ni đã bị tu sĩ hiểu là thiếu tôn trọng. Diệp trưởng lão trực tiếp hỏi hắn về ý định bái nhập Thiên Huyền môn, mở ra lựa chọn quan trọng thay đổi con đường tu luyện. Hệ thống phát nhiệm vụ bái nhập Thiên Huyền môn, đồng thời hiển thị phần thưởng vượt xa nhiệm vụ thôn trang trước đó. Hắn chú ý đến phần thưởng lớn trong nhiệm vụ, hiểu rằng đây là cơ hội hiếm có để rút ngắn khoảng cách tu vi. Dù vậy, hắn vẫn giữ bình tĩnh, không để phần thưởng che mờ phán đoán, thể hiện tâm cảnh ổn định hiếm thấy ở thiếu niên. Hệ thống ghi nhận lựa chọn cự tuyệt nhiệm vụ, đánh dấu quyết định đi ngược kỳ vọng thông thường của tu sĩ và dân làng. Dân làng xôn xao trước quyết định của hắn, bởi trong mắt họ, đây là cơ hội đổi đời mà không nên bỏ lỡ. Diệp trưởng lão giữ thái độ bình thản, không ép buộc, cho thấy quy củ tông môn tôn trọng lựa chọn cá nhân. Hắn đứng lại giữa Ca Lạp thôn, sự kiện thu đồ khép lại, nhưng một con đường tu tiên phức tạp hơn vừa mở ra. Bộ phàm chắp tay thi lễ, khí tức thu liễm hoàn toàn, chủ động từ chối bái nhập Thiên Huyền môn. Hành động này phá vỡ kỳ vọng của tất cả, thể hiện rõ lựa chọn đi ngược con đường tu tiên chính thống mà phần lớn dân làng lời áo xôn xao, ánh mắt kinh ngạc xen lẫn hoang mang đồng loạt đổ dồn về phía Bộ phàm. Trong nhận thức của họ, từ chối tiên môn đồng nghĩa tự tay cắt đứt vận mệnh vượt phàm nhập thánh. Vương Trường Quý lộ rõ vẻ lo lắng, phản ứng gấp gáp trước quyết định của Bộ phàm. Ông không hiểu vì sao một cơ hội nghìn năm khó gặp lại bị bỏ qua dễ dàng như vậy. Hệ thống âm thầm ghi nhận hành vi cự tuyệt nhiệm vụ bái nhập Thiên Huyền môn của Bộ phàm. Quyết định này đánh dấu một nhánh phát triển hoàn toàn khác, tách khỏi lộ trình tu tiên thông thường. Diệp trưởng lão không lập tức nổi giận mà lặng lẽ quan sát Bộ phàm. Ánh mắt lão chứa sự dò xét sâu xa, đánh giá không chỉ tư chất mà còn là tâm tính và lựa chọn của thiếu niên này. Bộ phàm bình thản xác nhận lại quyết định ở lại nhân gian. Lời nói không dao động, khí độ ổn định, cho thấy đây không phải bốc đồng mà là lựa chọn đã cân nhắc kỹ lưỡng. Đại Ni đứng bên cạnh bộc lộ rõ sự tiếc nuối. Nàng hiểu rõ ý nghĩa của Thiên Huyền môn, nhưng cũng cảm nhận được quyết tâm không lay chuyển từ Bộ phàm. Bộ phàm xoa đầu Đại Ni, dùng giọng ôn hòa dặn nàng phải chăm chỉ tu luyện. Hành động đơn giản nhưng thể hiện trách nhiệm và sự bảo hộ mang tính trưởng thành. Tống Tiểu Xuân bật cười chế giễu, lời nói mang theo khinh thường không che giấu. Trong mắt hắn, lựa chọn của Bộ phàm chẳng khác nào tự hủy tiền đồ. Dù miệng vẫn buông lời đe dọa, Tống Tiểu Xuân lại vô thức lùi bước. Cơ thể run rẩy tiết lộ rõ áp lực tâm lý khi đối diện khí thế không rõ ràng từ Bộ phàm. Diệp trưởng lão kích hoạt pháp bảo phi hành, mang theo Đại Ni và Tống Tiểu Xuân rời khỏi thôn. Linh quang lướt qua bầu trời, đánh dấu sự chia tách con đường vận mệnh. Bộ phàm ngẩng đầu nhìn theo pháp bảo bay xa, ánh mắt thoáng hiện sự hâm mộ. Tuy vậy, cảm xúc này nhanh chóng bị lý trí đè xuống. Vương Trường Quý tiến đến khuyên nhủ, giọng nói đầy tiếc nuối. Ông cảm giác như đang nhìn một khối thép tốt bị bỏ lỡ cơ hội rèn giũa. Vương Trường Quý thẳng thắn tiết lộ Thiên Huyền môn sẽ không quay lại thu đồ. Lời nói này mang tính xác nhận, cắt đứt hoàn toàn khả năng hối hận quay đầu. Bộ phàm đáp lại bằng thái độ bình tĩnh, khẳng định bản thân không hối hận. Thần sắc vững vàng cho thấy hắn đã chấp nhận mọi hệ quả từ lựa chọn này.
Không khí nặng nề được Bộ Phàm chủ động phá vỡ khi chuyển chủ đề, trêu chọc Vương Trường Quý về chuyện gia đình, khiến cuộc đối thoại rẽ sang hướng bất ngờ. Vương Trường Quý thoáng lúng túng, phản ứng né tránh nhưng vẫn cố giữ thể diện. Biểu hiện này vô tình để lộ nhược điểm tâm lý. Bộ Phàm nhân cơ hội gợi ý dược phương, cố ý dẫn dắt nhu cầu tiềm ẩn của Vương Trường Quý, chuyển thế cục sang lợi ích thực tế. Vương Trường Quý lập tức kéo tay Bộ Phàm, hạ giọng dò hỏi. Thái độ khẩn trương cho thấy ông đã hoàn toàn bị đánh trúng điểm yếu. Bộ Phàm quan sát khí huyết Vương Trường Quý, nhanh chóng xác nhận trạng thái suy nhược do tiêu hao lâu ngày, củng cố cơ sở cho đề xuất dược phương. Hệ thống kích hoạt nhiệm vụ mới mang tên Vương Trường Quý phiền não. Sự can thiệp này đánh dấu bước chuyển từ tuyến tu luyện sang tuyến nhân quả. Giao diện hệ thống hiển thị phần thưởng là tuyệt thế tiên pháp, khiến lựa chọn tưởng chừng tầm thường lại mang giá trị chiến lược lâu dài. Bộ Phàm không do dự lựa chọn tiếp nhận nhiệm vụ. Quyết định nhanh gọn thể hiện khả năng đánh giá lợi ích cực kỳ thực tế. Bộ Phàm truyền dược phương cho Vương Trường Quý, cách nói mơ hồ nhưng đủ trọng điểm, vừa giữ bí mật vừa đảm bảo hiệu quả. Vương Trường Quý rời đi trong trạng thái vui mừng rõ rệt. Tâm trạng thay đổi cho thấy nhiệm vụ đã bước vào giai đoạn thực thi. Bộ Phàm chờ thông báo hoàn thành nhiệm vụ nhưng hệ thống chưa phản hồi. Khoảng lặng này tạo ra dấu hỏi về cơ chế đánh giá nhiệm vụ. Bộ Phàm suy đoán điều kiện hoàn thành nhiệm vụ có liên quan trực tiếp đến hiệu quả thực tế của dược phương, mở ra hướng khai thác hệ thống sâu hơn. Buổi sáng sớm tại Ca Lạp thôn chìm trong làn sương mỏng, ánh nắng nhàn nhạt phủ lên mái nhà cũ kỹ, không gian yên bình đến lạ, như thể biến cố thu đồ long trời lở đất của ngày hôm qua chưa từng xảy ra trong thôn nhỏ này. Ngay khi Bộ Phàm vừa tỉnh dậy, hệ thống lập tức vang lên thông báo, xác nhận nhiệm vụ Vương Trường Quý phiền não đã hoàn thành vào sáng sớm, giọng máy móc lạnh lẽo nhưng mang theo cảm giác kết thúc trọn vẹn. Giao diện hệ thống liên tiếp hiển thị chuỗi phần thưởng, bao gồm 2000 điểm kinh nghiệm cùng tuyệt thế tiên pháp Thái Ất Kim Thân Quyết, ánh sáng giao diện lóe lên dồn dập, tạo cảm giác sức mạnh đang được trao xuống. Thông báo thăng cấp nối tiếp nhau hiện ra không ngừng, Kim Cương Quyền, Bát Quái Chưởng, Thiên Đạo Luân Hồi Công, Tiểu Tu La Độn Pháp lần lượt được kích hoạt, như thể hệ thống cố ý dùng toàn bộ nền tảng tu hành cho Bộ Phàm. Bộ Phàm đứng giữa sân nhỏ, thân thể dần phát ra bạch quang nhàn nhạt, Thái Ất Kim Thân Quyết tự động dung nhập, linh lực vận chuyển trầm ổn, khí tức không bộc phát nhưng lại mang theo cảm giác cực kỳ vững chắc. Dưới làn da Bộ Phàm, từng đạo linh văn mờ ảo dần hiện lên rồi ẩn đi, hộ thể công pháp âm thầm cải tạo thân thể từ bên trong, mỗi hơi thở đều như được tôi luyện lại, nhưng bên ngoài vẫn không lộ chút dị thường. Sau khi mọi biến hóa lắng xuống, Bộ Phàm nhanh chóng quay về nhịp sống quen thuộc, tiếp tục gánh nước, đốn củi, phơi dược thảo, dáng vẻ bình thường đến mức không ai có thể liên hệ với tiên pháp vừa dung nhập trong cơ thể. Trong thôn, dân làng tụ tập thành từng nhóm nhỏ, bàn tán xôn xao về chuyện Đại Ni được tiên môn thu nhận, đồng thời không ngừng nhắc lại quyết định cự tuyệt bái nhập tiên môn của Bộ Phàm bằng ánh mắt khó hiểu. Giữa đám đông ồn ào ấy, Bộ Phàm lặng lẽ làm việc của mình, góc nhìn từ trên cao kéo giãn không gian, nhấn mạnh sự tách biệt rõ ràng giữa con đường phàm tục mà hắn lựa chọn và con đường tu tiên của người khác. Không lâu sau, Bộ Phàm cùng Lý Lan Trung rời thôn lên núi hái thuốc, rừng núi mở rộng trước mắt, Lý Lan Trung ước chừng 40 tuổi, hắn vừa đi vừa khảo giáo Bộ Phàm thảo dược tính tác dụng, Bộ Phàm từng cái trả lời. Trên đường đi, Lý Lan Trung vừa bước vừa khảo y lý, liên tục đặt câu hỏi, Bộ Phàm trả lời trôi chảy, mạch lạc, thể hiện nền tảng y thuật vững chắc, khiến vị Lan Trung già không khỏi gật đầu tán thưởng. Khi việc hái thuốc kết thúc, hệ thống lập tức phát thông báo hoàn thành nhiệm vụ, giọng nói máy móc vang lên đúng lúc, như thể luôn theo sát từng hành động của Bộ Phàm từ đầu đến cuối. Phần thưởng được trao ngay sau đó, 3000 điểm kinh nghiệm cùng tuyệt thế công pháp Hàng Long Phật ấn hiện ra trên giao diện, ánh sáng hệ thống chồng lớp, khiến không gian xung quanh như bị chiếm trọn bởi dữ liệu tu hành. Chuỗi thăng cấp lại tiếp tục bị spam dồn dập, La Yến Bộ, Thương Hải kiếm pháp, Thiên Đạo Luân Hồi công, Thái Ất Kim Thân Quyết và Vô Thượng Thái Vong Kinh lần lượt sáng lên không ngừng nghỉ. Bộ Phàm rõ ràng cảm nhận linh lực trong cơ thể dâng trào như sóng lớn, tu vi trực tiếp phá vỡ bình cảnh, xông thẳng lên luyện khí kỳ 9 tầng, khí tức nội liễm nhưng nền tảng lại vững chắc dị thường. Hệ thống tiếp tục trao cực phẩm bí bảo Huyền Quy Giáp, mô tả chi tiết khả năng chống đỡ công kích Nguyên Anh trở xuống 3 lần, từng dòng thông tin hiện rõ, mang theo cảm giác bảo mệnh chân chính. Huyền Quy Giáp hóa thành quang ảnh bao phủ thân thể Bộ Phàm, linh văn phòng ngự từng lớp hiện ra rồi dung nhập, khí tức hộ thể ổn định, khiến toàn bộ cơ thể hắn như được bao bọc trong một tầng an toàn vô hình. Lý Lan Trung đứng bên cạnh nhìn thấy toàn bộ quá trình, ánh mắt tràn đầy kinh ngạc lẫn tán thưởng, trong lòng thầm đánh giá Bộ Phàm không chỉ có thiên phú y thuật mà còn mang khí chất cực kỳ hiếm thấy. Ngay sau đó, hệ thống phát ra nhiệm vụ dài hạn, yêu cầu Bộ Phàm học tập y thuật cùng Lý Vân Hạc trong nửa năm, nhiệm vụ được đánh dấu rõ ràng, báo hiệu một giai đoạn tích lũy lâu dài. Chuỗi cảnh rất nhanh liên tiếp xuất hiện, thể hiện nửa tháng trôi qua, Bộ Phàm vừa học y, vừa hoàn thành nhiệm vụ hàng ngày, nhịp sinh hoạt ổn định, tu vi âm thầm tăng trưởng không ngừng. Hệ thống mở hảo hữu cột, giao diện danh sách hiện ra, liệt kê những nhân vật quen biết trong thôn, mỗi cái tên đều mang theo mối quan hệ và khả năng phát triển khác nhau trong tương lai. Thông tin Vương Trường Quý được hiển thị chi tiết, độ thiện cảm ở mức cao, lý lịch rõ ràng, đánh dấu là đối tượng quan trọng trong quan hệ nhân gian mà Bộ Phàm đang âm thầm duy trì. Tiếp đó, hệ thống hiển thị Tôn Nải Nải với độ thiện cảm gần như tối đa, kèm gợi ý khả năng tồn tại phần thưởng ẩn, khiến Bộ Phàm không khỏi ghi nhớ nhân vật tưởng chừng bình thường này. Sổ đen của hệ thống được mở ra, liệt kê Diệp Thanh Vũ, Lục Cao và Tống Tiểu Xuân cùng giá trị cừu hận rõ ràng, nhấn mạnh những mối nguy tiềm ẩn vẫn đang âm thầm tồn tại. Khi hoàng hôn buông xuống Ca Lạp thôn, Bộ Phàm đứng lặng giữa thôn nhỏ, ánh chiều tà kéo dài bóng người, tiếp tục kiên định lựa chọn con đường cẩu tu giữa phàm trần đầy biến động. Bộ Phàm mở giao diện hảo hữu mới, chậm rãi quan sát các cột hảo cảm cùng cừu hận hiển thị trước mắt.
Phần lớn chỉ là những con số lạnh lẽo, chưa mang lại tác dụng thực tế rõ ràng, khiến hắn nhận ra hệ thống này vẫn còn nhiều tầng ý nghĩa chưa của Bộ Phàm dừng lại ở một ảnh chân dung có màu xám nhạt trong danh sách hảo hữu. Tên Vương Lập Dũng hiển thị rõ ràng, nhưng trạng thái hoàn toàn trống rỗng, không mang bất kỳ sắc thái sinh mệnh nào quen thuộc. Hắn chợt nhớ tới Vương Lập Dũng, thợ săn trong thôn từng được mình hỗ trợ chế tạo công cụ săn bắn. Người ấy đã mất tích sau lần lên núi săn thú nửa tháng trước, khi đó mọi người vẫn còn hy vọng hắn sẽ bình an trở về. Nhìn ảnh chân dung xám xịt trước mắt, Bộ Phàm dần hiểu ra ý nghĩa phía sau. Điều đó đồng nghĩa Vương Lập Dũng đã không còn tại thế, để lại trong lòng hắn cảm giác tiếc nuối, bất lực trước sinh tử mong manh của phàm nhân. Bộ Phàm khẽ lắc đầu, tạm thời gác chức năng hảo hữu sang một bên. Hắn lựa chọn không để cảm xúc chi phối, chủ động tới nhà Lý Lan Trung tiếp tục soát nhiệm vụ thường nhật, giữ cho cuộc sống vẫn trôi theo quỹ đạo quen thuộc. 2 ngày tiếp theo trôi qua trong yên bình. Sinh hoạt của Bộ Phàm trong thôn vẫn diễn ra đều đặn, từ lao động, sinh hoạt đến tiếp xúc hàng xóm, mọi thứ tưởng như không có bất kỳ biến hóa lớn nào đáng để lưu tâm. Đột nhiên, hệ thống hảo hữu kích hoạt thông báo sự kiện mới. Giao diện giống như hòm thư liên tục nhấp nháy, tạo cảm giác mọi biến động trong thôn đều đang bị ghi chép lại một cách âm thầm và lạnh lẽo. Hệ thống liên tục hiển thị các thông báo đời thường, Vương Trường Quý bị thê tử phạt quỳ ván giặt đồ, Mở Đại Lực trượt chân ngã úp mặt vào phân trâu, Lưu Quả Phụ nói chuyện cả đêm với Trương A Đấu ngoài ruộng ngô. Ngay sau đó, hệ thống tiếp tục hiển thị tin tức khiến Bộ Phàm chú ý, Đại Ni bái nhập Nguyên Anh lão quái làm sư phụ, rồi nhanh chóng đột phá luyện khí kỳ một tầng dưới sự chỉ dẫn trực tiếp của đối phương. Bộ Phàm không giấu được sự kinh ngạc trước tốc độ tu luyện của Đại Ni. Hắn dần ý thức rõ khoảng cách giữa thiên tài tu luyện chân chính và con đường chậm rãi, ổn định dựa vào nhiệm vụ của bản thân mình. Hệ thống chuyển sang giao diện sổ đen, lạnh lùng hiển thị việc Vương Lực lén lút trộn gà nhà Ngô lão căn vào ban đêm. Chân tướng sự việc bị phơi bày rõ ràng, không để lại bất kỳ chỗ trống nào cho biện minh. Danh sách cừu nhân tiếp tục hiện lên trước mắt. Lục Cao bị trọng thương trong lúc giao đấu cùng đồng môn, Diệp Thanh Vũ bị trưởng lão trong tông môn âm thầm tính toán, từ địa vị cao rơi xuống làm hộ pháp. Hệ thống lại hiển thị thêm tin dữ. Diệp Thanh Vũ gặp tà tu tập kích khi ra ngoài, dẫn đến tu vi suy giảm nghiêm trọng, buộc phải quay về tông môn bế quan dưỡng thương trong thời gian dài. Chuỗi thông báo khiến Bộ Phàm sinh lòng cảnh giác. Hắn nhận ra tu tiên giới xa xôi không hề an toàn như tưởng tượng, từ đó càng thêm kiên định ý định âm thầm thăng cấp, tránh xa những vòng xoáy tranh đấu nguy hiểm. Bộ Phàm tiếp tục hoàn thành các nhiệm vụ hàng ngày, giúp thôn dân làm việc đồng áng như thường lệ. Hắn giữ dáng vẻ bình thường, hòa vào sinh hoạt thôn quê, không để lộ bất kỳ dấu hiệu dị thường nào. Trong lúc làm việc, Bộ Phàm giúp Hắc Thúc thu hoạch lúa mạch ngoài đồng. Hắc Thúc cảm kích bày tỏ lời cảm ơn chân thành, sự một mặt ấy khiến hắn cảm nhận rõ ràng ý nghĩa của việc giúp đỡ người khác. Hệ thống hiển thị hoàn thành nhiệm vụ trợ giúp Hắc Thúc, kinh nghiệm cùng nhiều công pháp đồng loạt thăng cấp. Bộ Phàm thuận lợi đột phá nhất phẩm trúc cơ kỳ, đồng thời nhận được pháp bảo công kích mang tên Hồng Mông kiếm, niềm vui tràn ngập trong lòng Bộ Phàm. Việc vừa đột phá cảnh giới, vừa thu được pháp bảo công kích mạnh mẽ khiến hắn lần đầu cảm nhận rõ ràng thành quả của quá trình kiên trì tích lũy suốt thời gian dài. Đợi các thôn dân lần lượt chìm vào giấc ngủ, Bộ Phàm lặng lẽ rời khỏi thôn. Hắn tiến về hậu sơn trong đêm, dự định thử nghiệm uy lực của pháp bảo mới mà không gây chú ý. Bộ Phàm rót linh lực vào Hồng Mông kiếm. Thân kiếm phát sáng mờ ảo, linh khí xung quanh bắt đầu dao động dữ dội, tạo cảm giác không gian như bị kéo căng dưới sức mạnh đang tụ lại. Hắn thi triển Thương Hải kiếm pháp. Một đạo kiếm mang cuồn cuộn như thủy triều gào thét lao thẳng về phía trước, mang theo khí thế mãnh liệt, ép thẳng vào không gian trước mặt. Kiếm mang quét qua hậu sơn, bụi đất và cành khô tung bay mù mịt. Hàng loạt đại thụ trong phạm vi mấy chục mét bị chém đứt gãy trong nháy mắt, để lại cảnh tượng hoang tàn đáng sợ. Bộ Phàm sững sờ nhìn cảnh tượng trước mắt. Hắn không ngờ Thương Hải kiếm pháp khi kết hợp với Hồng Mông kiếm lại có uy lực kinh người đến mức vượt xa dự đoán ban đầu. Sau khoảnh khắc chấn động, Bộ Phàm nhanh chóng lấy lại bình tĩnh. Hắn tự nhắc nhở bản thân phải giữ đầu óc tỉnh táo, hiểu rõ rằng thực lực càng mạnh thì càng cần điệu thấp và cẩn trọng hơn. Sáng hôm sau, một thôn dân phát hiện khu vực hậu sơn bị tàn phá nghiêm trọng. Cảnh tượng khác thường nhanh chóng lan truyền, khiến cả thôn xôn xao bàn tán không ngớt. Các thôn dân tụ tập lại, lo lắng suy đoán rằng có mãnh thú hoặc quái vật nguy hiểm xuất hiện quanh thôn. Bầu không khí vốn yên bình bỗng trở nên căng thẳng và bất an. Vương Trường Quý trong lòng bất ổn, quyết định ngồi xe bò lên huyện nha trình báo tình hình hậu sơn bị phá hủy. Hắn hy vọng quan phủ sớm kiểm tra, trấn an dân làng. 2 nha dịch được phái tới kiểm tra hiện trường. Sau khi quan sát kỹ lưỡng, họ kết luận đây là dấu vết do cao nhân luận bàn lưu lại, hoàn toàn không phải do mãnh thú gây ra. Nghe được kết luận từ nha dịch, các thôn dân dần an tâm trở lại. Nỗi hoảng loạn tan biến, sinh hoạt trong thôn từng bước quay về nhịp sống quen thuộc trước đó. Khi cả thôn vẫn còn bàn tán về sự việc, Bộ Phàm lại đang ở nhà Lý Lan Trung phơi dược thảo. Thần sắc hắn bình thản, trông như hoàn toàn không liên quan đến biến cố vừa xảy ra. Thời gian nửa năm trôi qua trong chớp mắt. Cuộc sống của Bộ Phàm dần ổn định, nhưng cũng trở nên bận rộn hơn khi hắn phải cân bằng giữa tu luyện và công việc trong thôn. Lý Lan Trung cảm khái trước y thuật tiến bộ vượt bậc của Bộ Phàm. Ông thừa nhận học trò đã học hết sở học của mình, không còn điều gì có thể tiếp tục truyền dạy. Hệ thống hiển thị hoàn thành quá trình học tập y thuật cùng Lý Lan Trung. Bộ Phàm nhận được lượng lớn kinh nghiệm và pháp bảo phòng ngự cực phẩm, mở ra giai đoạn tích lũy thực lực mới. Hệ thống liên tục hiển thị nhiều công pháp đồng loạt thăng cấp. Bộ Phàm đột phá tam phẩm trúc cơ kỳ, đồng thời nhận được tuyệt thế công pháp Phần Thiên Lôi Quyết đầy tiềm năng. Bộ Phàm trầm ngâm suy ngẫm về công pháp lôi thuộc tính mới. Hắn nhận ra con đường đa thuộc tính của bản thân ngày càng rõ ràng, nhưng cũng đòi hỏi sự kiểm soát và cân bằng cao hơn. Lý Lan Trung chính thức giao phó cho Bộ Phàm xử lý các bệnh nhẹ trong thôn. Hành động này đồng nghĩa ông đã thừa nhận Bộ Phàm là người kế nghiệp y thuật của mình. Bộ Phàm bắt đầu tiếp nhận thôn dân tới khám bệnh. Danh tiếng của hắn dần lan truyền khắp nơi, ngày càng nhiều người tìm đến, coi hắn như chỗ dựa đáng tin cậy. Nửa năm trước bái nhập Thiên Huyền môn, Đại Ni cùng Tống Tiểu Xuân trở về thôn. Tin tức này nhanh chóng gây chấn động, khiến dân làng không ngừng bàn tán.
Đại Ni xuất hiện trong bộ bạch y thanh nhã, khí chất thoát tục khác hẳn ngày xưa. Các thôn dân sững sờ trước sự thay đổi rõ rệt, cảm nhận được khí tức tu sĩ tỏa ra từ nàng. Những lời thì thầm lan khắp thôn. Mọi người dần nhận ra, từ khi bước lên con đường tu tiên, khoảng cách giữa Đại Ni và phàm nhân đã hoàn toàn khác biệt, không thể so sánh như trước. Bộ phàm gánh củi bước trên con đường đất dẫn lên hậu sơn, không gian yên tĩnh đến mức khác thường. Trong sự im lặng ấy, linh giác hắn dần mở rộng, cảm nhận rõ những khí tức tu sĩ ẩn hiện từ xa, báo hiệu khu vực này không còn đơn thuần ám Tiểu Xuân xuất hiện phía trước, theo sau là vài thôn dân, tạo thành một cảnh tượng đối đầu rõ ràng. Khi khoảng cách bị rút ngắn, Bộ phàm dừng lại quan sát, ánh mắt bình thản nhưng mang theo sự cảnh giác kín đáo. Cử chỉ tay cùng việc tách đội hình của nhóm người phía sau khiến không khí lập tức căng thẳng. Gió dường như cũng ngừng thổi, để lại cảm giác áp lực bao trùm, báo hiệu xung đột đã không thể tránh khỏi. Tống Tiểu Xuân bắt đầu vận chuyển linh lực, linh khí hội tụ rõ rệt. Dù chỉ là pháp thuật sơ cấp, động tác này vẫn mang ý nghĩa đe dọa, như một lời tuyên bố rằng hắn sẵn sàng dùng vũ lực để ép đối phương khuất phục. Ngọn hỏa cầu được nâng lên trước ngực, ánh lửa phản chiếu lên gương mặt những người đứng sau. Trái lại, Bộ phàm chỉ lặng lẽ quan sát, không hề né tránh, thái độ dửng dưng ấy càng khiến bầu không khí thêm nặng nề. Bộ phàm lắc đầu rồi quay lưng rời đi, hành động đơn giản nhưng mang ý nghĩa khinh thường rõ ràng. Khoảng cách giữa hai bên dần giãn ra, nhưng sự căng thẳng lại tăng lên thay vì tan biến. Không chấp nhận bị phớt lờ, Tống Tiểu Xuân lập tức xuất thủ. Hỏa cầu lao đi thấp và nhanh, mang theo ý đồ tấn công trực diện, phá vỡ hoàn toàn giới hạn cuối cùng của sự kiềm chế. Bộ phàm chỉ nghiêng người nửa bước, động tác gọn gàng đến mức đòn công kích sượt qua vô hại. Vụ nổ nhỏ phía trước càng làm nổi bật sự chênh lệch rõ ràng trong phản xạ và kinh nghiệm. Sự kinh ngạc hiện rõ trên gương mặt Tống Tiểu Xuân và những người phía sau. Bộ phàm quay lại đối diện, không khí giữa hai bên lập tức đổi chiều, từ khiêu khích sang dè chừng thực sự. Ánh nhìn của Bộ phàm trở nên lạnh lẽo, linh khí quanh thân khẽ dao động. Áp lực tinh thần vô hình lan tỏa, khiến những người xung quanh cảm nhận rõ sự khác biệt về cấp độ và khí thế. Ngay lúc xung đột sắp vượt tầm kiểm soát, Đại Ni xuất hiện chen vào giữa. Sự can thiệp kịp thời này phá vỡ thế giằng co, buộc cả hai bên phải tạm thời kiềm chế. Đại Ni giơ tay cảnh cáo, thái độ dứt khoát khiến Tống Tiểu Xuân chùn bước. Linh khí trên tay hắn suy yếu rõ rệt, cho thấy sự do dự đã bắt đầu lấn át sự hung hăng ban đầu. Dù bị ngăn cản, Tống Tiểu Xuân vẫn không cam tâm, ánh mắt liên tục hướng về phía Bộ phàm. Đại Ni quay đầu nhìn hắn, như chờ đợi một quyết định rõ ràng cho tình thế hiện tại. Bộ phàm khẽ gật đầu rồi chủ động tiến lên, hành động đơn giản nhưng mang tính đáp lại trực tiếp. Đại Ni lặng lẽ lùi sang một bên, nhường lại không gian cho cuộc đối đầu đã được chấp nhận. Khoảnh khắc yên lặng ngắn ngủi trôi qua khi hai bên giữ tư thế chuẩn bị. Không còn lời nói thừa, chỉ còn sự tập trung cao độ trước khi va chạm thật sự xảy ra. Bộ phàm một phát lao tới, tốc độ nhanh đến mức để lại tàn ảnh. Khoảng cách nhanh chóng bị xóa bỏ, khiến đối phương gần như không kịp điều chỉnh phản ứng. Cú đá tung ra dứt khoát, đánh trúng chính diện. Linh khí va chạm tạo tiếng nổ trầm, thể hiện sức mạnh thuần túy và khả năng khống chế lực đạo cực kỳ chính xác. Tống Tiểu Xuân bị đánh bay ngược, cơ thể va mạnh xuống đất trong tiếng bụi đất bắn tung. Kết cục diễn ra quá nhanh khiến mọi người xung quanh chưa kịp hiểu rõ chuyện gì xảy ra. Đại Ni đứng sững, nhóm thôn dân trợn mắt kinh hãi. Bộ phàm vẫn đứng thẳng tại chỗ, khí tức ổn định, như thể vừa rồi chỉ là một hành động không đáng nhắc tới. Hai thôn dân vội vàng đỡ Tống Tiểu Xuân đứng dậy, sắc mặt hắn tái nhợt vì đau. Bộ phàm giữ nguyên khoảng cách, không tiếp tục truy kích hay tạo thêm áp lực. Trên không trung, Lý Thanh Phong âm thầm quan sát toàn bộ sự việc. Thần thức mở rộng bao trùm khu vực, ánh nhìn tập trung vào Bộ phàm với sự đánh giá cẩn trọng. Sau khi quét qua linh lực quanh thân Bộ phàm và xác nhận trạng thái ổn định, Lý Thanh Phong không can thiệp. Sự im lặng này cho thấy ông đã đưa ra phán đoán riêng. Giao diện hệ thống bật lên trước mắt Bộ phàm, thông báo thiện cảm xuất hiện rõ ràng. Cái tên Lý Thanh Phong được đánh dấu, khiến hắn thoáng chú ý nhưng không biểu lộ ra ngoài. Thông tin về thân phận trưởng lão Thiên Huyền môn hiện rõ, nhưng mức thiện cảm chỉ dừng ở trung lập. Điều này cho thấy sự quan sát vừa rồi chưa đủ tạo ra lập trường rõ ràng. Khí tức trúc cơ kỳ dần rút khỏi khu vực, áp lực vô hình tan biến. Không gian xung quanh trở lại trạng thái bình thường, như thể xung đột vừa rồi chưa từng tồn tại. Tống Tiểu Xuân được đỡ đứng lên, ánh mắt vẫn mang theo sự không cam lòng khi liếc về phía Bộ phàm. Nhóm người bắt đầu rút lui trong bầu không khí nặng nề. Ra hiệu rút lui được đưa ra, các thôn dân quay lưng che chắn cho Tống Tiểu Xuân. Khoảng cách giữa hai bên ngày càng tăng, thể hiện rõ sự thất thế. Nhóm người rời khỏi khung hình, con đường đất dần trống trải. Bụi đất lắng xuống, khép lại cuộc xung đột ngắn ngủi nhưng để lại dư âm rõ ràng. Những dấu vết trượt dài và vết nứt trên mặt đất vẫn còn đó, như minh chứng cho cú va chạm vừa rồi. Tuy nhiên, linh khí dư thừa đã hoàn toàn tan biến. Đại Ni đứng cách Bộ phàm một khoảng, lặng lẽ quan sát từ đầu đến chân. Biểu cảm bình tĩnh cho thấy nàng đã đánh giá lại thực lực của hắn. Không nói thêm lời nào, Đại Ni xoay người về phía thôn. Khoảng cách giữa hai người giữ nguyên, như một ranh giới không cần lời giải thích. Đại Ni rời đi, để lại Bộ phàm đứng một mình giữa con đường đất. Không gian nhanh chóng trở lại yên tĩnh, như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Bộ phàm cúi xuống chỉnh lại gánh củi, bàn tay nắm chắc cán đòn gánh. Thân thể hắn hoàn toàn không có thương tổn, thể hiện sự khống chế tuyệt đối. Hắn đứng yên một nhịp, để linh lực trong cơ thể vận hành chậm rãi. Không có dấu hiệu bộc phát, tất cả đều nằm trong tầm kiểm soát. Giao diện hệ thống thu gọn, không có nhiệm vụ mới hay cảnh báo đặc biệt. Trạng thái của Bộ phàm trở về bình thường như trước. Bộ phàm xoay người tiếp tục hướng về hậu sơn.
từng bước chân vững vàng, khoảng cách với thôn làng phía sau dần bị kéo giãn. Thân ảnh Bộ Phàm nhỏ dần trên con đường đất, núi rừng dần chiếm trọn khung hình. Sự cô độc hòa vào cảnh sắc tĩnh lặng. Không gian rừng núi ổn định, không còn khí tức tu sĩ nào tồn tại. Môi trường trở về trạng thái thường, trật tự được duy trì âm thầm. Ca Lạp thôn phía xa trở lại sinh hoạt bình thường, không còn dấu hiệu xung đột. Mọi thứ tiếp tục vận hành như chưa từng bị gián đoạn. Từ góc nhìn cao, con đường dẫn lên hậu sơn uốn lượn giữa núi rừng. Bộ Phàm đã biến mất sau khúc cua, để lại khung cảnh yên bình phía sau.